Quá trình cải cách mạnh mẽ Việt Nam sinh ra tỷ phú, phản ứng của netizen Trung Quốc như nào? Kính chào các bạn khán giả của netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề là với sự tiến bộ của quá trình cải cách theo định hướng thị trường, môi trường vĩ mô hiện nay ở Việt Nam tương đối lỏng lẻo, thị trường chứng khoán hoạt động tốt, nhiều công ty ra đời, hiện họ muốn bước ra vũ đài thế giới rộng lớn hơn, dễ dàng tái tạo những điểm nổi bật thông qua sản xuất ô tô. Video đã thu hút nhiều bình luận hăng hái của netizen Trung Quốc. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam và hãy bày tỏ ý kiến của các bạn về video ở phía phần bình luận. Không quên like, đăng ký theo dõi để nhận ủng hộ kênh bạn nhé. Thời gian đã trôi qua, sự phân công lao động công nghiệp trên thế giới đã hoàn tất từ lâu. Nhật Bản và Hàn Quốc về cơ bản là những nước phụ thuộc Mỹ và thuộc hệ thống phương Tây, còn Việt Nam thì hoàn toàn khác. Tôi có một điểm mù ở khía cạnh này, xin chân thành mời các bạn giải thích các yếu tố của chuyển giao công nghiệp, làm thế nào để hoàn thành việc chuyển giao công nghiệp này với chuỗi và khối lượng công nghiệp của Việt Nam. Đúng vậy, nhưng bạn có thể không nghĩ rằng chúng tôi cũng nằm ngoài sự phân công lao động công nghiệp, chúng tôi chỉ là một em mà không có sự phân công lao động công nghiệp thực sự. Chỉ cần châu Âu và Mỹ muốn chuyển tới đâu, miễn là người dân nơi đó không quá lười biếng là có thể làm được, có công nghệ và kinh phí thì tùy người dân địa phương có lười biếng hay không. Một hãng xe không bán được vài chiếc, giá trị thị trường niêm yết vượt trực tiếp Toyota và BMW. VinFast sử dụng kỹ sư BMW, dùng quản lý của GM, thợ sản xuất ở toàn cầu. Sau đó, 3 thiết bị điện được sử dụng đều được sản xuất tại Trung Quốc. Công ty này đang khoe khoang và lừa dối các nhà đầu tư, mọi người nói với khách hàng của tôi rằng họ sắp vượt qua Tesla. Đại ca, đại phù thủy ra tay, chỗ nào không lừa bao nhiêu cho dự án 100 triệu. 2 hôm trước thấy một công ty ở Trùng Khánh lừa trợ cấp 1 bát rượu trong ngày đầu tiên thành lập và phải mất vài tháng mới có được tiền trợ cấp. Đây không phải là điều bình thường sao? Ở Bắc Kinh có rất nhiều nhà kính được xây dựng nhưng không có gì để trồng trọt được. Nó tương tự như LETV, một loại thuốc giả. Bây giờ tôi không dám bình luận nữa, nếu không mấy người trôn sẽ xịt thuốc vào tôi. Cũng giống như công ty túi da dối trá của Trung Quốc, đăng ký tại quần đảo Cayman, không có doanh thu trong vài năm, rồi về Trung Quốc khoe khoang. Giá trị thị trường của một số công ty niêm yết trên thị trường chứng khoán Mỹ có thể mua được tất cả các công ty niêm yết ở Trung Quốc, điều này không có gì buồn cười cả. Cho thấy một nhà lãnh đạo giỏi quan trọng như thế nào. Những gì anh ấy nói là sự thật, cũng giống như Trung Quốc, khi nền kinh tế và công nghệ bắt đầu vượt trội, họ sẽ gây rối với bạn, đất nước đó cũng vậy, nhưng anh không thể có được chúng ta. Việt Nam đang thay đổi đúng thời điểm. Việt Nam được coi là nghèo ở Đông Nam Á, Singapore, Brunei, Malaysia, Thái Lan đều tốt hơn Việt Nam, chỉ có Philippines, Campuchia và Myanmar kém hơn Việt Nam. Việt Nam cũng giống Indonesia, Việt Nam vẫn còn một chặng đường dài để đi tới đi lui, đây là sự thật. Một khởi đầu tốt đẹp sẽ dẫn tới một tương lai tươi sáng. Giải quyết vấn đề điện trước rồi tính, đừng mua điện Trung Quốc nếu có khả năng tự làm. Việt Nam thay thế Trung Quốc làm công xưởng thế giới, nhiều nhà đầu tư nước ngoài sang Việt Nam xây dựng nhà máy kinh tế Việt Nam sắp cất cánh. Hằng số duy nhất trong thế giới của chúng ta là thế này, thế giới luôn thay đổi. Công xưởng của thế giới là toàn bộ chuỗi công nghiệp, Mỹ hiện nay muốn tham gia đầu tư vào nước đó chứ không muốn tham gia vào chuỗi công nghiệp của chính mình. Chỉ cần thượng nguồn không cần bạn thì bạn là người thừa. Trung Quốc là loại người mà, họ có thể nhìn thấy mọi thứ nhưng thực ra họ không biết gì cả. Nhìn vào số liệu sản xuất của các ngành công nghiệp ở nhiều nơi có trên trang web chính thức, giống như một người mù sờ voi, nói nhảm, bạn có thấy thú vị không? Rất nhiều quần áo từ Việt Nam, giá nhân công chỉ 3.000 nhân dân tệ một tháng. Nhiều người ở Trung Quốc đại lục chỉ được nhận 3.000 nhân dân tệ mỗi tháng. Trung Quốc tham gia OEM mấy chục năm rồi mà vẫn chưa cất cánh, đúng là Nhật Bản, Hàn Quốc lúc đó cũng đã cất cánh nhưng không chỉ OEM mà là toàn bộ chuỗi công nghiệp, kể cả công nghệ tiên tiến. Bây giờ bạn phải tỉnh táo khi mua hàng nước ngoài, chúng tôi là OEM, chất lượng của chi nhánh nước ngoài rõ ràng kém hơn nhiều so với chi nhánh trong nước, mỗi loại công việc chỉ có một người được cử đến xem xét. Chúng tôi phát triển nhà ở và xây dựng nhà máy tại Việt Nam. Đúng vậy, những công ty sản xuất tất và quần áo đã chuyển sang sản xuất cấp thấp bị loại bỏ ở Trung Quốc, và họ sẽ trở thành công xưởng của thế giới. Không thể thay thế Trung Quốc nhưng nó có thể họ đã lấy đi một miếng thịt lớn.
Lại một người không biết gì đang thổi phồng đây. Bạn không hiểu gì cả, thể chế chính trị Việt Nam đã thay đổi. Không liên quan gì đến hệ thống chính trị, quá trình toàn cầu hóa đã kết thúc, sẽ không còn những chuyển giao công nghiệp quy mô lớn như trước nữa. Từ bản Mỹ thu hoạch tỏi Tây Việt Nam, đầu tiên chữ cao ngất ngưởng, sau đó vứt hết, thu hoạch hết một lần. Càng thổi càng không tin, xét cho cùng, sau cuộc khủng hoảng tài chính châu Á năm 1997, Việt Nam chưa trải qua trải nghiệm đau đớn khi trước đó đồng bạc Thái bị thu hoạch. Điều kiện để làm việc tại Việt Nam là gì? Bạn có đi không? Tôi có thể giúp bạn liên lạc. Bạn muốn làm việc trong ngành nào và thành phố hiện tại của bạn ở đâu? Tôi muốn làm ngành du lịch Nha Trang hiện nay. Bạn không biết Nha Trang ở đâu sao? Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Việt Nam. Thực sự, tôi muốn đến làm tại Hyosun. Tôi chuyển từ Huệ Châu, Quảng Đông đến Việt Nam vào tháng 12 năm ngoái, cho đến bây giờ tôi vẫn chưa tìm được công việc phù hợp. Công ty không cử bạn đến đó, tức là không phải đội ngũ quản lý, bạn có thể làm việc ở đó, xa nhà cũng không thể kiếm tiền nhiều đâu. Các bạn nghĩ mà xem, GDP hàng năm của Việt Nam chỉ khoảng 340 tỷ đô la Mỹ, công ty của họ trị giá 80 tỷ đô la Mỹ khi IFO, họ bán ô tô điện và bán chưa đến 20.000 ô tô mỗi năm, có hơi lạ không? Chỉ là ở Mỹ có quá ít cổ phiếu niêm yết và rất dễ suy đoán, nếu có ít cổ phiếu hơn Musk thì sẽ không thành vấn đề ha ha. Tổng giá trị ngoại thương vượt 800 tỷ USD, một số lượng lớn doanh nghiệp công nghệ cao đã thành lập nhà máy tại Việt Nam, thực sự đã cất cánh. Tôi muốn hỏi, Việt Nam tuyệt vời quá, phải vượt qua Hàn Quốc phải không? Netizen Trung Quốc rất bất ngờ khi xe điện Việt Nam được niêm yết tại Mỹ. Kính chào các bạn khán giả của Netizen Đông Lào. Mới đây trên mạng xã hội Douyin, một netizen có đăng tải video có tiêu đề giá trị thị trường xe điện Việt tăng 254% trong ngày đầu niêm yết tại Mỹ, vượt Ferrari. Video đã khiến cư dân mạng Trung Quốc hết sức bất ngờ và đại bộ phận netizen dưới tỷ dân đều cảm thấy vô cùng thú vị và để lại nhiều bình luận tranh cãi khác nhau. Cùng netizen Đông Lào hóng xem phản ứng của netizen Trung Quốc nói gì về Việt Nam nhé. Nói ngắn gọn, Việt Nam không hỗ trợ được ngành thép, phải mua thành phẩm nhập khẩu trong nước rồi lắp ráp lại. Cả nước Việt Nam chỉ bán được 300.000 chiếc ô tô mỗi năm, và hàng ngàn chiếc đó chắc không có chiếc xe điện nào. Hỗ trợ cho những chiếc xe điện được xếp hạng rác trong nước là gì? Giá trị thị trường không bằng vượt mặt các hãng xe truyền thống BMW và Mercedes-Benz. Cái người ta mua là triển vọng, hiện tại không được không có nghĩa là sau này không được, còn tùy vào bố cục của toàn ngành. Việt Nam rõ ràng không có điều kiện này, bây giờ ngày càng có nhiều xe điện, không chắc liệu các hãng xe có trỗi dậy hay không. Điều đó có nghĩa là gì? Chẳng phải Apple cũng sản xuất tại Trung Quốc sao, có rất nhiều chuỗi cung ứng. Hiện 30% chuỗi cung ứng của Apple là các công ty Trung Quốc. Chết cười, Mexico và Thái Lan sản xuất rượu ô tô mỗi năm, trong mắt bạn, họ cũng là những quốc gia lớn về ô tô, nhưng nó không có thương hiệu riêng. Vì vậy, các công ty Trung Quốc lên sàn ở Mỹ chắc chắn sẽ đè bẹp Việt Nam. Nhưng các công ty Trung Quốc không được chào đón để làm thiết bị đầu cuối. Vì sao doanh nghiệp trong nước không lên sàn? Không có gì, nó gần như đánh bại doanh số bán các sản phẩm nội địa tại Hoa Kỳ. Hàng sản xuất trong nước cũng đã sang châu Âu. Bạn đã đánh bại Volkswagen và Tesla chưa? Bạn còn trẻ và rất nóng tính. Xe điện chỉ cần ắc quy, động cơ, điều khiển điện tử, bảng điều khiển phẳng và điều khiển trung tâm trong xe, không có gì to tát, giá rẻ. Đó là doanh nghiệp nhà nước Việt Nam, Vingroup, bất động sản, bệnh viện, bách hóa, ô tô, xe máy, trường học, du lịch. Phụ tùng và công nghệ đều là hàng cũ của Trung Quốc, vượt qua hải quan chẳng là gì cả. Người ta chỉ lắp ráp thôi, chúng ta phải tự nghiên cứu, khó khăn không kém một chút nào, được chứ? Phần lớn linh kiện do đại lục cung cấp, tuy là công ty Việt Nam nhưng cũng có thể coi là doanh nghiệp thuộc hệ thống của Trung Quốc. Tesla và Apple cũng là công ty thuộc hệ thống Trung Quốc. Người Việt Nam rất chăm chỉ và năng nổ, những người Việt Nam mà tôi biết đều rất tốt. VinFast, tôi giàu và tôi không ngốc như các bạn nghĩ đâu. Không có ông chủ phố Wall nào có nhiều tầm nhìn như các bạn. Bạn có nghĩ rằng chiếc xe này có thể được bán trong nước, điều gì đang xảy ra trong nước? Việt Nam hùng mạnh thật đáng ghen tị, bạn nghĩ gì khi họ sẽ vượt qua Hoa Kỳ vào cuối năm nay ha ha. 4 cường quốc của Douyin là Hàn Quốc, Ấn Độ, Việt Nam và Iraq.
Xe này gọi là gì? Công nghệ cốt lõi là gì? Công nghệ cốt lõi là các thành phần được sản xuất tại Trung Quốc, nhưng không một chiếc xe nào được sản xuất ra. Sự cởi mở của Hoa Kỳ đối với thị trường Việt Nam. Tại sao phải sang Mỹ để niêm yết? Nó giống như thả một con cá xuống biển hay thả nó vào dòng suối. Nó có thể thấp như Sở Giao dịch Chứng khoán Bắc Kinh không? Năm ngoái, có một cổ phiếu được niêm yết trên Sở Giao dịch Chứng khoán Bắc Kinh với lượng giao dịch hàng năm là 2.000 nhân dân tệ. Ông chủ đã yêu cầu nhân viên của mình mua nó vào cuối năm. Họ có đến Trung Quốc không? Những người đó ý. Hoa Kỳ là trung tâm của nền kinh tế thế giới và chỉ khi Hoa Kỳ công nhận điều đó thì mới có thể mở cửa thị trường của các nước phát triển. Nếu không có tin này, tôi vẫn còn trong bóng tối. Tôi đã nghĩ rằng chỉ có Trung Quốc và Hoa Kỳ có thể xây dựng xe điện. Nào, có cạnh tranh để tiến bộ hơn, có cung ắt có cầu thôi. Người giàu nhất Việt Nam đã kiếm bộ tiền, tại sao không phát triển máy bay điện? Xe này lắp ráp tại Trung Quốc nhưng người Việt Nam làm chủ, đi đường thường thấy xe này. Vâng, tôi thấy quá nhiều luôn. Mọi quốc gia đều sản xuất ô tô, và việc sản xuất ô tô đã bão hòa và không thể bán được, nó cũng sẽ bị phá sản trên toàn cầu. Việt Nam có thể vượt trên khúc cua này, châu Á đang cất cánh. Nhập về Trung Quốc đi, để em lấy xe Việt. Phụ tùng ô tô đều được cung cấp từ Trung Quốc và vận tải hàng không, VinFast cũng có khung gầm và pin Trung Quốc. Thị trường Việt Nam lớn cỡ nào? Nguyên nhân chính khiến giá cổ phiếu của VinFast tăng chóng mặt sau khi niêm yết là do số lượng cổ phiếu lưu hành rất ít, chiếm chưa đến 1% tổng số cổ phiếu, nếu không cẩn thận sẽ trở về như cũ. Nó đã bán được bao nhiêu tại Hoa Kỳ? Vì sao Việt Nam gọi là xe điện, còn ta gọi là năng lượng mới? Không có ngưỡng cho điều này. Tất cả đều sản xuất tại Trung Quốc, duy nhất thương hiệu là của Việt Nam. Xe điện là ngành thâm dụng vốn, ngưỡng rất cao, doanh nghiệp Việt này mỗi năm lỗ 2 tỷ USD chịu nổi không? Bạn thực sự không hiểu, họ niêm yết ở Mỹ và nhắm đến thị trường Bắc Mỹ. Dự luật IRA của Biden nhắm vào tất cả các nhà cung cấp Trung Quốc. Xe của VinFast sử dụng sản phẩm của Nhật Bản và Hàn Quốc, họ đặc biệt tránh Trung Quốc để được trợ cấp. Ngay cả điện là từ Trung Quốc. Một số người không chỉ đến Hoa Kỳ để mua chúng mà còn không sợ các khoản trừng phạt do Hoa Kỳ áp